Tôi bị tráo đổi suốt 17 năm, khó khăn lắm mới tìm lại được bố mẹ ruột. Nhưng trong mắt họ chỉ có kẻ mạo danh kia, kẻ giả mạo chiếm chỗ tôi suốt 17 năm. Thiên Kim tiểu thư, lần này tôi nhất định sẽ đòi lại món nợ 17 năm này, cả vốn lẫn lãi. Hộ khẩu của con giải quyết xong chưa? Chuyện hộ khẩu bố hỏi rồi, không phức tạp đâu. Mai bố cầm giấy tờ đến đồn công an một chuyến. Thêm thông tin của con vào số hộ khẩu là được. Vậy thì phiền bố quá. Không được làm lỡ việc báo danh của con đâu. Nếu không thì sẽ không lỡ việc đâu. Tuyệt đối không mà. Còn một việc nữa, bố mẹ định khi nào mở tiệc chiêu đãi? Câu nói vừa thốt ra, không khí trên bàn ăn dường như đóng băng ngay lập tức. Vân Lai, con nói tiệc chiêu đãi gì cơ? Mẹ không hiểu. Sao ạ? Chuyện con được tìm về lớn như thế này. Bố mẹ không định mời họ hàng bạn bè và hàng xóm láng giềng đến để chứng thực danh phận cho con sao? Chẳng lẽ con là người không thể đưa ra ánh sáng à? Hừ, chị Vân Lai, có lẽ chị không biết nhà mình ít họ hàng lắm. Chỉ có một ông cậu và một bà cô ở tận vùng Đông Bắc là thân thiết thôi. Dù có muốn tổ chức cũng chẳng có mấy người đến đâu. Ý gì đây? Nhà mình không được lòng người khác đến thế sao? Cả cái khu tập thể này không mời nổi một ai à? Tất nhiên là không phải, chỉ là cái gì? Mày tưởng mày từ dưới quay lên thì được chào đón lắm sao? Mày nghĩ có bao nhiêu người nể mặt đến dự? Nếu không mời được ai, tao với mẹ mày mất mặt thì mày cũng vẻ vang làm à? Thôi xong rồi, sao ông già nói chuyện tuyệt tình thế? Vân Lai mà làm loạn lên thì bữa cơm hôm nay không ai được ăn yên thân đâu. Ha ha ha, con chính là muốn kết quả này đây. Bố ơi, người không đến cũng không sao. Quà cáp đến là được rồi. Hi hi hi, lãnh đạo à. Chị dâu hai hôm nay vừa làm một ca đại phẫu. Thực sự là mệt quá rồi, nên tay chân không vững. Chú cứ tiếp tục đi, tiếp tục đi. Đừng bận tâm, chị dâu hai muốn cười nhạo tôi thì cứ nói thẳng ra. Tôi có ăn thịt chị được đâu. Nếu tôi mà ăn thịt chị thật thì anh hai chẳng vác đồ chơi ra xử lý tôi luôn à. Vân Lai à, thật sự không phải chị dâu hai muốn cười nhạo em đâu. Người sống vì cái mặt, cây sống vì cái vỏ. Nếu chúng ta phát thiệp mời mà chỉ nhận quà không đãi tiệc, chuyện này truyền ra ngoài thì khó coi lắm. Đúng, chị dâu hai còn nói đúng đấy. Nếu mình chỉ nhận quà mà không mở tiệc thì cái nét đó khó coi quá. Sau này ra ngoài làm việc gì cũng phải cúi đầu trước người ta. Nói thế cũng có lý, đúng không? Cho nên chuyện này chúng ta vẫn là. Thế nên bố mẹ cứ việc phát thiệp đi. Chuyện tiệc tùng sau đó con sẽ giải quyết. Con bảo đảm sẽ tổ chức thật linh đình, đẹp mặt. Nhất định không để người ta nắm thóp nhà mình. Mày láo thật, cứ nhất quyết phải đối đầu với tao và mẹ mày đúng không? Nói gì mày cũng không nghe, cứ đòi tổ chức cái bữa tiệc làm xấu mặt này. Mày thì được lợi lộc gì chứ? Cả phòng ăn chìm vào tĩnh lặng. Chu Linh cúi đầu, khuấy miệng nhếch lên đầy đắc ý. Chị dâu cả và chị dâu hai nhìn nhau không dám lên tiếng. Ha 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 ha, bố à. Trong mắt bố đúng là chẳng có đứa con gái ruột này. Hôm nay chúng ta hãy nói cho rõ ràng. Con sống lưu lạc bên ngoài bao nhiêu năm nay, tiệc đầy tháng, tiệc thôi nôi của con, lại còn tiền lì xì lễ Tết suốt 10 mấy năm qua. Con đã chịu thiệt thòi biết bao nhiêu rồi. Cả nhà ai nấy đều bị cái logic tính toán nợ nần này làm cho sững sờ. Con còn chưa yêu cầu bố mẹ khi viết thiệp mời, phải đặc biệt ghi chú rõ rằng khách khứa phải chuẩn bị 3 phần quà để bù đắp cho con. Như thế là đã nể mặt bố và mẹ lắm rồi đấy. Bố à, bố đừng có mà không biết điều nhé. Mày, cái đồ nghịch nữ này, mày giỏi thì nói lại lần nữa xem. Ai không biết điều hả? Bố đừng giận. Bố bớt giận đi đã. Vân Lai chị ấy không có ý đó đâu. Thật ra thì hôm qua con và anh Kiến Thành cũng đã thảo luận về vấn đề này. Anh Kiến Thành cũng thấy chuyện Vân Lai trở về đã xôn xao khắp nơi. Trong khu tập thể ai cũng đang bàn tán, nếu chúng ta cứ giấu giếm không tổ chức tiệc thì có vẻ như là nhà họ Chu mình chột dạ, đối lý. Vậy đó, chị dâu cả khéo nói thật đấy. Đó không gọi là thiếu tự tin, mà những người ngoài kia sẽ thấy
Hai người làm bố làm mẹ, từ trong thâm tâm đã xem thường đứa con cái dưới quê này. Ngay cả bố mẹ cũng cứ lấp liếm giấu giếm, thì người trong khu tập thể càng khinh thường con hơn. Bố mẹ tưởng là giấu được chắc. Hôm nay con đi qua đi lại trong khu này, bố mẹ có biết đám đàn bà đó sau lưng đã đặt điều nói xấu nhà mình thế nào không? Chu Hoa Thịnh cau chặt mày. Đường Nguyệt Trân cũng lo lắng nắm chặt cấu áo. Chị dâu hai thì vểnh tai lên nghe ngóng như ăn đến ten vậy. Họ nói, Chu Lữ trưởng địa vị đúng là cao hơn chồng tôi, nhưng đừng nhìn ông ta bây giờ vẻ vang. Đợi vài năm nữa nghỉ hưu rồi, căn nhà lớn đó của nhà ông ta biết đâu lại phải nhường ra cho tôi vào ở đấy. Lời này vừa nói ra, chẳng khác nào ném một quả bom xuống mặt hồ. Đang yên nào cả. Những gì con nói đều là thật sao? Hi hi, chính xác 100% luôn bố ạ. Hay là để con thể độc cho bố tin nhé. Sáng nay tôi cũng nghe thấy mấy mụ không có việc làm, rảnh rỗi sinh nông nổi đi đặt điều nói xấu Vân Lai đấy. Mấy mụ đó mà buôn chuyện thì chẳng kiêng nể gì đâu. Chắc chắn là có thể nói ra những lời như vậy. Hồi trước con chó của Linh Linh bị tông hẹo, tôi còn nghe thấy người nhà họ Lữ bảo đáng đời, bảo là chó không lớn mà sủa thì hăng lắm. Thế này thì đâu có phải là đang chửi chó, rõ ràng là đang chỉ dâu mắng hoè, chửi nhà họ Chu chúng ta mà. Chu Linh nghe thấy thú cưng của mình bị nói như vậy, sắc mặt lập tức trở nên vô cùng khó coi. Chị dâu hai này chiến thật đấy. Đúng là pha hỗ trợ thần sâu. Em suýt chút nữa là không nhịn được mà giơ ngón tay cái tặng chị rồi. Hừ, người nhà họ Lữ mà chị dâu hai nói. Có phải có đứa con trai tên là Thuận Tử không? À, chính là nó. Hôm nay bà ta còn mạnh mồm nói với đám đàn bà kia rằng sợ đứa con gái nhà quê như con nhắm trúng con trai bà ta, còn bảo sợ bố lấy quyền ép người, bắt nhà bọn họ phải cưới con. Đám đàn bà đó còn hùa vào, khuyên bà ta mau mau tìm đối tượng cho con trai cưng để chiếm suất trước đi. Cái gì? Bà ta sao dám chứ? Thằng con trai cưng đó của bà ta cứ đến mùa thay đổi là mặt lại mọc đầy mụn, vừa lùn vừa gầy, trông chẳng khác gì con khỉ. Thật sự là không ra làm sao cả. Bà ta sao lại mặt dày mà nói ra mấy lời rát vàng lên mặt mình như thế được? Nhắm vào con trai bà ta ư? Phi. Bố mẹ, lúc đó con đứng bên cạnh nghe rõ mồn một. Con thấy uất ức vô cùng. Con là một cô gái nết na tử tế, đang đi đứng đàng hoàng trên đường, thế mà bị bọn họ khinh khi như thể món đồ rác rưởi ngoài đường, cho không cũng chẳng ai thèm lấy. Con thực sự không nhịn nổi nữa. Con liền xông lên nói là sẽ đi tìm chủ nhiệm hội phụ nữ, tìm chủ nhiệm ủy ban dân phố đến để phân xử chuyện này. Tuyệt đối không thể bỏ qua dễ dàng như vậy được. Bọn họ thấy con làm thật thì sợ xanh mặt, cứ kéo xe con lại nhất quyết không cho đi, rồi tự mình xuống nước xin lỗi, bảo là khi nào tổ chức tiệc nhất định sẽ đi một phần quà lớn để tạ lỗi với con. Cả nhà ai nấy đều sững sờ trước màn xử lý này của cô. Sắc mặt của Chu Hoa Thịnh dịu lại đôi chút, dường như cảm thấy có chút an ủi trước hành động bảo vệ thanh danh gia đình của cô con gái. Con nghĩ là mình vừa từ quê lên, đúng là không được lòng mọi người cho lắm. Mọi người cũng chưa hiểu rõ về con, vì nể mặt mũi của bố mẹ nên con không tiếp tục chấp nhặt với bọn họ nữa. Cho nên bữa tiệc này không những phải tổ chức mà còn phải tổ chức thật linh đình, rầm rộ. Hơn nữa còn phải giao cho con lo liệu. Chu Vân Lai đứng thẳng lưng, tỏa ra một khí thế không thể phủ nhận. Con chính là muốn nhân cơ hội này để tất cả mọi người trong khu tập thể phải nhìn con bằng con mắt khác, phải khen ngợi con. Con phải khiến cho đám đàn bà hoa trích trẻ đó phải mở to mắt cháu ra mà nhìn cho kỹ. Dù con có lớn lên ở dưới quê, bắt dòng máu đang chảy trong người con vẫn là máu của Chu Hoa Thịnh và Đường Nguyệt Trân. Con bẩm sinh đã là người thành phố, vừa thông minh, tháo vát, lại là người có bản lĩnh lớn. Trong phòng ăn nhất thời im phăng phắc, mọi người đều bị bài phát biểu đầy khí thế và đầy uy lực này của Chu Vân Lai làm cho kinh ngạc. Còn muốn mọi người khen ngợi sao? Đúng là nực cười quá đi mất. Nếu chị đã vội vàng muốn thể hiện trước mặt cả khu tập thể như thế, thì làm sao tôi có thể bỏ lỡ cơ hội giúp chị là một vố bẽ mặt được chứ? Chu Vân Lai đặc biệt nhạy cảm với sự thay đổi cảm xúc của Chu Linh. Khuấy mắt lướt thấy vai cô ta hơi rung nhẹ, dường như đang nén cười chờ xem kịch vui của tôi. Được thôi, vậy thì để chính cô ra tay dựng cái sân khấu này vậy. Bố mẹ à, nếu bố mẹ thấy để một mình con lo liệu không yên tâm, để Linh Linh giúp con một tay nhé. Hả? Linh Linh là do mẹ đích thân dạy bảo. Dù sao thì trước khi gả vào nhà họ Trình cũng phải thạo mấy việc này. Đây cũng là cơ hội để rèn luyện tay nghề còn gì.
Chị Vân Lai nói đúng đấy ạ. Ngay cả những năm trước khi bố mẹ tổ chức sinh nhật, rồi tiệc đầy tháng của Tiểu Thụy và Tiểu Hiên, hay tiệc thôi nôi, con đều có giúp một tay chuẩn bị mà. Nhà mình cần mời những vị khách nào, quy mô ra sao, con đều đã ghi nhớ kỹ trong lòng rồi. Ái chà, vậy thì tốt quá rồi. Con đã nói rồi mà, con gái do chính tay mẹ nuôi dạy. Dù cái đầu óc có không được thông minh cho lắm, nhưng trong việc đối nhân xử thế, hay lo liệu việc đón đưa khách khứa, chắc chắn là không để ai chê trách được rồi. Mấy chữ đầu óc không được thông minh vừa thốt ra, không khí bỗng dưng im lặng đến kỳ lạ trong một giây. Thật xin lỗi. Vân Lai, thời gian các con ở chung vẫn còn ngắn. Linh Linh không phải như con nghĩ đâu. Sau này con đừng nói những lời như vậy nữa. Được rồi, mẹ đừng nói nữa. Con không nói cô ta đầu óc chậm chạp nữa là được chứ gì. Linh Linh, vậy lát nữa ăn cơm xong, em phải lên danh sách khách mời và chọn nhà hàng đi nhé. Chị Vân Lai, nếu chị thực sự vội như thế, thì đúng là cần phải sắp xếp sớm. Vội chứ, càng nhanh càng tốt. Mấy việc lặt vặt cực khổ này giao hết cho em đấy. Còn về chuyện tiền nong, cứ để chị quản lý cho.